Đài Loan từ lâu đã trở thành khái niệm vô cùng thân thiết và gần gũi với người Việt Nam. Trong suốt khoảng thời gian dài, Việt Nam và Đài Loan đã có mối quan hệ khăng khít trên mọi khía cạnh và giúp đỡ nhau cùng phát triển. Việt Nam là nước có số lượng di dân định cư nhiều thứ hai tại Đài Loan và là một trong những đối tác quan trọng ở khu vực Đông Nam Á của Đài Loan. Phải lòng Đài Loan là chương trình du lịch khám phá để khán giả hiểu và yêu mến hơn vùng đất xinh đẹp này. Chào mừng các bạn đang đến với chương trình Phải lòng Đài Loan. Du lịch Đài Loan đã rất là quen thuộc với người Việt Nam mình rồi. Nhưng mà ở hành trình lần này thì Vinh mong muốn sẽ giới thiệu đến mọi người một Đài Loan năng động hơn với cuộc cách mạng công nghiệp sáng tạo 5+2. Bên cạnh đó thì con người vẫn rất là gần gũi với thiên nhiên. Hy vọng là chúng ta sẽ có một hành trình giàu trải nghiệm và các bạn cùng theo Thiên Vinh. Đài Loan và Việt Nam có sự tiếp xúc và cọ xát văn hóa trong một thời gian dài. Trong cuộc sống hàng ngày, những nét tương đồng của cả hai dân tộc cũng thể hiện một cách rõ rệt, từ ẩm thực, tập quán, ngày Tết truyền thống đến tôn giáo và lối sống. Đài Loan xinh đẹp và thân thiện đã thu hút nhiều người Việt Nam chọn làm nơi học tập, sinh sống và chọn nơi đây thành quê hương thứ hai, trở thành cư dân mới của Đài Loan. Xin chào, hoan nghênh anh đến tham quan nhà văn hóa Tân Di Dân thành phố Đào Viên. Vinh đang có mặt tại nhà văn hóa Tân Di Dân của thành phố Đào Viên. Nơi đây Vinh nghĩ là chắc là rất là quen thuộc với người Việt Nam cũng như là những người đến từ những quốc gia khác nhau. Khi mà các bạn gặp những khó khăn hay là những trở ngại trong cuộc sống, mình thắc mắc không biết đi đâu thì trung tâm này sẽ giải quyết những cái vấn đề đó cho mình. Và chắc là chị Quế Kim đứng cạnh Vinh ngày hôm nay sẽ chia sẻ những cái thông tin cụ thể hơn với các bạn. Đầu tiên Quế Kim xin giới thiệu nhà văn hóa Tân Di Dân của thành phố Đào Viên. Mục đích là chủ yếu là giao lưu văn hóa giữa các Tân Di Dân của thành phố Đào Viên, không chỉ là người Việt Nam mà những cư dân trên toàn thế giới đến đất Đào Viên này định cư hoặc là làm việc, công việc ở đây có thể đến đây chia sẻ, hoặc họ có gặp những cái khúc mắc gì hoặc là khó khăn gì, họ muốn tìm đến một cái cơ quan gì thì họ có thể đến cái nhà văn hóa Tân Di Dân này. Từ A đến Z là có thể giải quyết cho họ hết luôn, không cần chạy nhiều nơi. Của chúng tôi thì thường là phục vụ những các chị em Việt Nam đã qua Đài Loan này và đang sinh sống tại Đài Loan. Và khi các bạn ý không biết học tiếng Trung ở đâu, các thông tin họ về học tiếng Trung, và các bạn ý có thể gọi điện thoại tới cho mình sẽ tư vấn cho các bạn biết là cái thông tin học tiếng Trung ở đâu. Và thứ hai là các bạn có thể đi học thêm cái lớp đào tạo để làm thông dịch để có thể giúp đỡ những người Việt Nam mình qua đây, các bạn lao động hoặc là những cái bạn mới qua thì chưa biết được nhiều về tiếng Trung lắm. Sau khi tìm hiểu được rất là nhiều thông tin thì Vinh muốn nhắn nhủ với các bạn là nếu mà mình sinh sống và làm việc ở tại Đài Loan, khi mà mình gặp bất kỳ những cái khó khăn và những cái trở ngại nào trong cuộc sống thì hãy yên tâm, vì mình có những cái trung tâm hỗ trợ cho cư dân mới, và các bạn nhớ là liên lạc với các trung tâm này để được sự trợ giúp. Để hiểu thêm về cuộc cách mạng công nghiệp sáng tạo 5+2, chắc chắn là mình phải nhắc đến vấn đề y tế. Và Vinh đang có mặt ở Bệnh viện Đại học Y Dược Đài Bắc để xem cuộc cách mạng công nghiệp này đã hỗ trợ như thế nào về y tế ở Đài Loan. Và các bạn cùng theo chân Vinh. Bây giờ thì Vinh sẽ dẫn mọi người đi tham quan phòng mổ ở trong bệnh viện ở tại Đài Loan. Ngày hôm nay thì mình sẽ được trải nghiệm một cái công nghệ rất là tiên tiến tại Đài Loan, đó là công nghệ Da Vinci VR. Tạp chí CEO World của Mỹ công bố vào tháng 9 năm 2019, Đài Loan đứng đầu thế giới về dịch vụ chăm sóc y tế. Ghép gan, thận, phẫu thuật tim mạch, thụ tinh nhân tạo và phẫu thuật thay thế khớp là những lĩnh vực dẫn đầu ở Đài Loan. Ngành y tế Đài Loan đã có rất nhiều nổi bật, mạnh mẽ trong cuộc cách mạng 5+2.这个达文西手术，以目前来讲，在
全世界来说，它是一次第3次的大革命，一个手术的大革命。在200年前，大家发现，万一肚子里面长个肿瘤，把它切开拿掉，可以让病人的生命变得更美好。等到第2次革命的时候，大概很多人都听过有个叫腹腔镜手术，所以第2次的革命导致手术的品质改善了非常多。好，直到这次达文西的手术，它是一次第3次的手术大革命。它完全是用一个机器人的概念，它的镜头可以自己拉近、拉远。所以它手术的界面有显微手术的概念，可以放大12倍到15倍。现在我操作手术，我看到的就是 3D 的画面，所以再加上它的头、它的手腕，它是具备我们传统手术的这个手腕，它可以270度旋转，所以这就对过去跟传统的腹腔镜手术比起来，它是一个划时代的一个大跃进。Đây cũng là lần đầu tiên Vinh được trải nghiệm một ca mổ thật như thế này. Mình nói về cái công nghệ mổ bằng VR này là sẽ bằng máy móc, cái vết thương nhỏ nó sẽ rất là nhỏ thôi, sẽ được 3 lỗ trên người, một cái cho camera, một cái giống như một bàn tay phải của mình và cái bàn tay trái. Bình thường nếu mình mổ truyền thống thì cái vết thương nó sẽ rất là to và dài, nhưng mà với công nghệ này thì bệnh nhân sẽ hồi phục rất là nhanh. Bình thường có thể mất tới 1 tuần 10 ngày thì cái vết thương mình nó mới lành, nhưng mà cái này chỉ chừng 1 ngày sau thì mình có thể khỏe lại. 好，我想台湾的医疗啊，在全世界上面来讲的话呢，它是非常有竞争力的。那我们医院呢，也是在台湾里面呢，属于我们现在在努力的叫做智慧医院 （Smart Hospital）。Smart Hospital 呢，它有3个条件。第一个的话就是说，它的技术啊，要是 excellency， 要非常的好。第二个的话呢，它的这个 service 要非常的有效率，就是 efficiency。最后的话呢，就是要让来的医院的病人啊，觉得不像在医院，叫做 enhancement of patient experience。所以这3个条件的部分的话呢，我们就是透过了我们的这个就是整个 IT system， 甚至于现在已经变成 AI 了。我们的 Da Vinci Surgery 应该是 Asia 里面最多的，我们这是 No.1。Một trong những cái lý do mà các bạn trẻ rất là thích đến Đài Loan du lịch, Vinh nghĩ là do công nghệ ở đây rất là phát triển, đặc biệt là trong các phương tiện vận chuyển. Mọi người có biết là Vinh đang cầm chiếc thẻ gì trên tay không? Nhỏ xíu vậy thôi nhưng mà có vỏ nha, rất là tiện lợi. Đây là chiếc Easy Card. Mà với chiếc thẻ này thì các bạn có thể thuê xe đạp nè, mình đi MRT hoặc là mua sắm tại các cửa hàng tiện lợi. Và bây giờ thì để xem chiếc thẻ này hoạt động như thế nào thì mà mọi người cùng đi thuê xe đạp với Vinh và chiếc thẻ Easy Card. Dubai được xem là niềm tự hào của người Đài Loan bởi vì ở đây như mọi người cũng thấy rất là tiện lợi, như các bạn đi công viên, đi shopping, ở khắp mọi nơi đều có những cái bãi xe của Dubai. Mình chỉ việc đó dùng chiếc thẻ và lấy xe ra, đặt xe vào vị trí như cũ, rất là tiện lợi, dễ dàng. Có một điều rất là đặc biệt về thành phố Hoa Liên, đó là mọi người nói đây là thành phố mà mặt trời sẽ không bao giờ mọc qua được đỉnh núi. Nếu các bạn có dịp tới đây thì sẽ rất là bất ngờ, bởi vì nhiều khi giữa trời trưa nắng mà mình cũng sẽ không bao giờ thấy được mặt trời. Quang cảnh lúc nào cũng âm u. Và hiện tại thì Vinh đang có mặt ở khu vực núi của Chingsui. Nơi đây thì như mọi người thấy sau lưng Vinh, hoàn cảnh rất là hùng vĩ, rất là đẹp. Có một cái điều đặc biệt đó là mọi người nói nơi đây như là một cái cánh cửa mở đột ngột vào lòng Thái Bình Dương. Tại vì sao? Núi thì rất là cao và sâu ở dưới này là biển Thái Bình Dương liền luôn. Bây giờ thì Vinh cảm thấy rất là hạnh phúc bởi vì Vinh đang có mặt ngay tại khu Chingsui này vào thời điểm hoàng hôn đẹp tuyệt vời. Vinh đã kịp lưu giữ lại một tấm hình đẹp tuyệt vời cho mình.
Hy vọng là ngày hôm sau thì Vinh sẽ có nhiều thời gian hơn để dẫn mọi người đi khám phá nhiều nơi hơn nữa của thành phố Hoa Liên. Các bạn có biết không, hoa kim châm cũng giống như là hoa hướng dương sẽ nở vào những ngày nắng đẹp. Mỗi một lần hoa kim châm nở thì người Đài Loan người ta xem như là nụ cười hé mở, đó là cái câu mà người ta luôn nói về hoa kim châm. Và một cái ý nghĩa thứ hai mà Vinh muốn kể cho mọi người nghe cũng rất là hay, đó là mỗi mùa hoa kim châm nở, người Đài Loan họ xem như là gặp lại một người bạn cũ, bởi vì có thể năm nay mình sẽ đi với gia đình, năm sau mình đi với bạn bè mình cùng ngắm hoa. Thì mỗi năm mình đi với những cái người khác nhau, nhưng mà mùa hoa thì cứ đến hẹn lại lên, và cứ đúng thời gian đó thì mọi người đi ngắm hoa xem như là gặp lại người bạn cũ của mình. Và bây giờ mà mọi người cùng đi xem xung quanh đây cùng với Vinh nha. Sống gần gũi với thiên nhiên, môi trường tự nhiên được gìn giữ tối đa. Người Đài Loan có xem việc đi ngắm hoa như một nét văn hóa đặc trưng của mình. Mùa nào hoa đó, 12 tháng trong năm đều có loài hoa riêng biệt. Người Việt Nam khi đến Đài Loan du lịch cũng rất thích hòa mình vào trong không khí, đi ngắm hoa và chiêm nghiệm vẻ đẹp tự nhiên. Trên đường đi ngắm hoa thì Vinh gặp các chị phụ trách ở đây và họ đang thu hoạch, thì Vinh đi theo làm thử. Thì Vinh biết được những cái hoa nào thì mình có thể hái. Đây, những cái hoa mà cái màu nó ngã vàng. Rồi cách hái thì mình sẽ rất là nhẹ nhàng nha, cũng phải có kỹ thuật, chỉ cần tách nó ra nhẹ nhàng thôi. Good. Okay. Đây, những cái hoa này là những cái hoa mình hái được. Nếu các bạn đến Đài Loan trong dịp khoảng thời gian từ tháng 7 tới tháng 9, mình có thể bắt gặp được hoa kim châm ở rất là nhiều nơi. Nhưng mà riêng ở khu vực giữa hai ngọn núi Xích Khoa và Lục Thập Tà Sơn ở tại Hoa Liên là nhiều hoa kim châm nhất. Cái hoa này rất là quý bởi vì mọi người cũng có thể ăn nè, có thể làm thuốc, nó rất là nhiều protein. Và cái hoa này cũng trồng rất là khó nữa, đặc biệt là trên những cái vùng núi cao, đất phải mềm và ẩm ướt, và đặc biệt là mây phủ quanh năm. Hoa kim châm khô này là một thành tựu của người Đài Loan. Mình nghĩ là như vậy, bởi vì họ rất là tự hào, bởi vì đây là một cái sản phẩm nông nghiệp sạch, hoàn toàn không có dùng hóa chất bất kỳ hết, hoàn toàn tự theo tự nhiên từ cái hoa tươi, và họ đem phơi khô. Và bây giờ giống như Vinh đang thưởng thức trên tay Vinh là ly trà hoa kim châm, để Vinh uống thử xem rồi nói cho mọi người nghe nó có hương vị như thế nào. Rất là thanh và nó có vị ngọt giống như là mật ong vậy đó. Cái điều mình cảm thấy tin tưởng hơn đó là nó hoàn toàn tự nhiên và nó có cái vị ngọt trong thiên nhiên vậy. Vinh nghĩ rất là nhiều cái dinh dưỡng tốt ở trong này. Và đối với Vinh thì ngày hôm nay Vinh cũng có được một cái thành tựu nữa, đó là mình đi chơi, ngắm cảnh, ngắm hoa rất là đẹp, chụp hình đẹp. Xong rồi còn được vào nhà của người dân bản xứ để mà mình tìm hiểu thêm sâu xa hơn một chút về cái món kim châm này. Đó là cái thành tựu của mình ngày hôm nay. Taiwan and Vietnam, we are really very good friends. We have a lot of very good, very important program for Vietnamese to welcome Vietnamese friends to go to Taiwan to study, to take the tour. We have, for example, Guan Hong
project. Guanhong means look broadly. Guanhong project, that means we authorize 54 travel agencies in Vietnam who can organize the tour, the group travel. For you apply, you join these 54 travel agencies for to tour to Taiwan. You don't have to apply visas to my office by yourself. The travel agency can apply a group visa for all the travel groups to go to Taiwan. We also offer online application for the Vietnamese friends who has obtained the visas. For example, Schengen visa, United States visa, Japanese visa is a list about almost 40 countries. You had obtained the tourist visa from those 40 countries. You can online apply for Taiwanese visa to go to Taiwan. Vinh đang ở khu Cementing, tới đây thì thấy rất là rạo rực, làm cho mình cũng cảm thấy vui hơn, bởi vì mọi người ở đây đi chơi đông vui quá. Các bạn biết Vinh đang cầm gì trên tay không? Chắc mọi người cũng biết đây là thức uống quốc dân của Đài Loan, món trà sữa rất là nổi tiếng. Ở tại Đài Loan thì trong vòng 700m các bạn có thể tìm đến 30 tiệm trà sữa. Và nếu như ở Việt Nam mình muốn uống một ly trà sữa mình phải trả giá tương đương với một ly cà phê cao cấp. Nhưng mà tại Đài Loan thì mình chỉ cần trả nửa giá thôi. Cho nên khi đi du lịch Đài Loan thì mọi người có thể thỏa thích uống trà sữa nha. Vì quá yêu thích món trà sữa cho nên Vinh quyết định là mình sẽ tìm hiểu kỹ thêm về món này, đặc biệt là hạt trân châu trong ly trà sữa. Và hiện tại Vinh đang có mặt ở một xưởng sản xuất ra hạt trân châu. Trân châu được xem như một loại vàng đen ở Đài Loan, không chỉ là món uống được yêu thích mà còn đóng góp quan trọng cho ngành xuất khẩu. Quy trình kiểm tra chất lượng trân châu ở tại các xưởng sản xuất đều rất nghiêm ngặt và đảm bảo vệ sinh. Cứ mỗi ngày có hơn 30 tấn bột được chế biến thành trân châu và xuất xưởng đi khắp mọi nơi trên thế giới. Điều làm cho Vinh bất ngờ nhất đó là khi mà bước vào đây, Vinh cảm thấy cái xưởng này quá ư là hiện đại và văn minh, không có như những gì mà Vinh suy nghĩ, rất là sạch đẹp. Đặc biệt là công nhân làm việc ở đây trước khi bước vào xưởng phải vệ sinh và tuân thủ rất là nhiều những cái điều luật khắt khe về an toàn thực phẩm. Cho nên nếu yêu thích món này thì các bạn hãy yên tâm thưởng thức nha. 那我们每天的产量呢，可以出货的制造的吨数大约是30吨左右，在台湾所以我们一个月将近大概是可以出口50个货柜，到世界各地。那我们出口的国家呢，从华人居多的美国、加拿大，那喜爱珍爱珍珠奶茶的东南亚国家以外呢，一些新兴市场的部分，我们也都有在出。好吃的珍珠啊，最重要它的口感就是要 Q 弹，也就是说我们咬下去的时候，它会有一个回弹的一个弹性。那再接下来的话，珍珠除了好吃非常重要，这个食品安全的话也会很重要。因此我们在原物料的选择呢，非常的仔细跟谨慎。然后在添加物的部分也是尝试能够做到越少越好，提供我们消费者没有负担的一种选择。
Sau một hành trình khám phá dài ngày hôm nay thì Vinh sẽ đi ăn món ăn yêu thích của Vinh tại Đài Loan, đó là món lẩu. Những cái nguyên liệu và đồ ăn để làm món lẩu ở Đài Loan thì rất là sạch và nhiều chất dinh dưỡng. Tất cả những món ăn ở đây đều có lợi cho sức khỏe hết. Đó là lý do mà Vinh nghĩ rất là nhiều du khách tới đây, và đặc biệt là người Việt Nam mình khi đi qua Đài Loan cũng rất là thích ăn lẩu. Đi một vòng qua Đài Loan, những cái điểm mà nãy giờ Vinh giới thiệu với mọi người thì Vinh cảm thấy có một sự tương đồng rất là lớn giữa văn hóa của Việt Nam mình và Đài Loan. Vinh hy vọng là hành trình tiếp theo Vinh sẽ giới thiệu đến các bạn những cái điều thú vị và hấp dẫn hơn nữa. Các bạn nhớ đón xem chương trình Phải Lòng Đài Loan ở tập 2 nha. Và bây giờ thì cho phép Vinh nạp năng lượng thôi, Vinh cũng đói bụng mà. Mình sẽ thưởng thức món lẩu rất là ngon của mình. Hẹn gặp lại mọi người. Chào tạm biệt.